Cục An toàn Thông tin và hãng hàng không quốc gia Vietnam Airlines đã ghi nhận một số trường hợp đối tượng lừa đảo tạo các website có tên miền, địa chỉ, giao diện, màu sắc giống, dễ gây nhầm lẫn cho khách hàng, đồng thời giao bán vé với giá rất rẻ. Cơ quan chức năng cũng như các hãng hàng không, đường sắt đã đưa ra cảnh báo người dân cần cảnh giác trước các chiêu trò lừa đảo, mua vé máy bay, tàu xe giá rẻ qua online. Bộ Thông tin và Truyền thông cũng khuyến cáo người dân không truy cập vào các đường dẫn lạ, thông báo là trúng thưởng, ưu đãi giá vé hoặc tải về những ứng dụng không rõ nguồn gốc để tránh bị chiếm quyền điều khiển thiết bị và chiếm đoạt tài sản.